Mọi người nghe nhá. Tất cả mọi người phải nghe nhá. Chú ý lắng nghe thì mới nghe tiếng đấy. Đây cho cái mic nó to lên một tí mọi người nghe được. Nghe này. Ui ơi. Nghe tiếng gì không? Không nghe tiếng à? Ui. Ui. Đấy chỉ có bấy nhiêu thôi. Hôm qua em mới chỉ quay được bấy nhiêu thôi. Hôm qua em chỉ quay được có bấy nhiêu. Hả? Không, tôi cho mọi người nghe nhạc âm hưởng. Nhạc đấy nhạc âm hưởng. Cảm ơn Ngân. Ai thế? Đố mọi người biết được đấy. Mọi người anh thức cơ không phải. Quen lắm à. Đố mọi người biết ai đấy. Nếu mọi người đoán được ra ai mới là giỏi. Người ấy là ai? Mọi người thử đoán đi. Mọi người đoán thử xem nào. Mọi người đoán thử đi xem nào. Vợ anh vợ anh không bao giờ ngáy. Đừng có nói vớ vẩn, mất quan điểm. Mất hết quan điểm. Không phải. Mình không nói đấy là thằng Đạt con đâu. Thật. Em không nói đấy là Đạt con đâu. Thật đấy. Mọi người nhá, em không nói đâu đấy. Đây xem nào, lúc mấy giờ. Xem nào. Hiện tại lúc đấy là 4 giờ 34 phút. Lúc đấy em đang ngủ thì có một bản nhạc âm hưởng reo lên. Nó nghe mà xao xuyến lòng người. Làm em không thể ngủ được. Nó xao xuyến lòng người luôn. Đang ngủ mà cái đoạn nhạc âm hưởng này nó vụt thẳng vào tai. Tỉnh giấc luôn. Không, vớ vẩn. Đi, vớ ác. Em không nói đấy là con đâu. Thật, không bao giờ nói luôn. Không, em không nói là con đâu. Ai như em không nói, không bao giờ em bán rẻ là con như thế. Thật. Một đoạn nhạc âm hưởng lúc 4 giờ 34 phút. Đang ngủ mà nó vỗ thẳng vào tai. Làm phải tỉnh. Tỉnh không ngủ được, thế là lại phải quay. Bây giờ em đừng có hỏi vợ anh là ai. Bởi vì anh đã lấy vợ đâu đâu mà có vợ mà hỏi vợ anh là ai. Nên đừng hỏi.
Ok, sao đi tạ với Tùng lắm thế? Không phải. Tù ta, đặt con ơi. Mong sao em không được nghe những đoạn nhạc âm hưởng đấy nữa. Mất thời gian gì? Người ta nói thật thế thì bảo là mất thời gian. Bố mẹ anh ở dưới quê. Sao định nhét vào tai em ném hủm sao được? Cảm ơn bà Sơn nha. Thank you Indonesia. Cảm ơn mọi người. Anh đá gì thì bây giờ em hỏi mọi người.